Vị trí quá đắc địa cô chú anh chị ạ. Diện tích 100m², mặt tiền 5m8, full thổ cư luôn. Vị trí này chỉ cách khoảng 100m thôi là ra quốc lộ 21B. Và chỉ hơn 1 km là ra đến ngã tư Hòa Lạc, ga tàu điện Văn Cao Hòa Lạc, Đại học FPT, Đại học Quốc gia Hà Nội, nhà máy in tiền, khu đô thị công nghệ cao. Vị trí này xây nhà trọ thì tuyệt vời luôn ạ. Đường ô tô tránh cô chú anh chị nhé. Sổ đỏ sẵn sàng giao dịch. Cô chú anh chị quan tâm thì liên hệ, em sẽ gửi thông tin chi tiết. Anh xin cảm ơn.